Xin chào các bạn, là mình Kida đây. Như các bạn có thể thấy thì phong nền phía sau rất là quen thuộc phải không? Mình đang về nhà bố mẹ. Chuyện là 2 ngày trước, ngày 9 tháng 8, buổi sáng sớm, mình nhận được một cuộc gọi từ mẹ. Lúc đấy là 6 giờ 47 phút sáng. Bình thường mẹ không gọi sớm như thế này đâu, thế nên là lúc đấy mình có dự cảm gì đó không lành. Lúc mà mình nhấc máy thì giọng của một người khác là một cô đạp xe cùng mẹ. Cô nói với mình là mẹ bị gặp tai nạn, phải vào viện. Thì lúc đấy chung là tim mình cảm giác như kiểu như muốn rơi ra ngoài luôn á. Lần đầu tiên trong cuộc đời mình nhận cuộc gọi mà thông báo người thân bị tai nạn phải nhập viện. Theo kiểm tra thì mẹ mình bị vỡ xương đốt sống L3 ở gần phía dưới lưng này. Điều này đồng nghĩa với việc là mẹ không thể ngồi, không thể đi lại và phải nằm bất động trong một khoảng thời gian dài. Bây giờ thì mẹ đang ở viện, thì có thể là đến cuối tuần, tức là khoảng 3-4 ngày nữa thì sẽ xuất viện. Tuy nhiên thì sau đó thì mẹ cũng phải nằm cố định một thời gian để cái phần xương nó sẽ phục hồi lại. Thì mình quyết định là mình sẽ về nhà đây ở một thời gian, đợi khi nào mẹ khỏe lại thì mình mới quay lại bên kia. Thì bây giờ là 8 giờ sáng ngày 11 tháng 8. Hôm nay trời mưa, bão đang vào, đổ bộ vào miền Bắc cho nên trời mưa. Nhưng mà buổi sáng thì mình sẽ vào viện thăm mẹ. Gia đình mình cũng rất là may mắn khi mà có đại gia đình, có các dì, các cô, các chú cũng hỗ trợ nhiệt tình. Các dì, các chị em của mẹ thì sẽ thay phiên nhau chăm cho mẹ rồi ngủ cùng mẹ vào mỗi tối. Như vậy thì mình với bố cũng đỡ vất hơn. Bố thì hiện tại đang phải đi làm việc, tức là kiểu như là đang rất là bận. Còn mình thì mình về đây để chăm hai bạn chó Sumo Gabi này, làm việc nhà. Thì bây giờ mình sẽ thay mẹ làm hết toàn bộ. Nói chung là sẽ là những cái ngày hơi khó khăn một chút với cả mẹ và cả gia đình. Tuy vậy thì gia đình mình sẽ cố gắng để vượt qua cái khó khăn này. Sao? Ở nhà ngoan nhá. Ở nhà ngoan nhá. Rồi. Speak English. I can't. You can't. How do you feel? Did you sleep well? Not sleep well.
Rồi làm sao xin mời quay luôn mời cả nhà ăn cơm ạ. Yeah. mẹ chưa mãi mẹ đã về. I go home. Please take care. Thank you. I will come back home soon and get up, Get up. Okay. do yoga, Do yoga. play key, watering the key, watering the key, tree. Apple tree. Watering. Key là cây gần tiếng Nhật. Watering tree. Look after this two dogs. Two ducks. Okay. Good. I will get better soon. Okay. Bye. Hello các bạn. Bây giờ là buổi chiều. Sáng nay thì mình vừa vào viện thăm mẹ. Thì trộm vía trông cũng tươi tỉnh hơn ngày hôm qua. Mặc dù là có thể cơ thể vẫn đang rất là đau, đặc biệt là phần lưng, nhưng mà về tinh thần thì mình nghĩ là đỡ hơn rất là nhiều rồi. Hôm nay cũng đã cười nhiều hơn, cũng đã gọi điện, trò chuyện và chia sẻ, thông báo tình hình cho bạn bè, người thân xung quanh. Hy vọng là ngày mai không mưa thì mẹ có thể xuất viện và cả gia đình đón mẹ về nhà. Thì theo như chẩn đoán của các bác sĩ, mẹ không phải phẫu thuật, cũng không phải can thiệp bơm một cái loại xi măng trong ngoặc kép vào lưng để cố định cái phần xương bị vỡ. Tuy vậy thì cũng phải nằm một thời gian dài, ít nhất là 1 tháng, 1 tháng rưỡi gì đấy, hoặc thậm chí có thể là dài đến 2 tháng. Các bạn được về nhà là một điều tốt rồi, bởi vì nằm viện lâu quá thì cũng tội cho mẹ. Trong phòng cũng không phải là có một mình mẹ mà có nhiều người khác nữa, thành ra là có thể ban đêm ngủ sẽ không thoải mái. Về nhà cảm giác nó sẽ thoải mái hơn rất là nhiều. Sau này còn có Sumo Gabi chăm nữa. Về thì chắc là sẽ có 2 bạn chó chăm sóc mẹ ở góc độ là tinh thần. Thì tháng 8 này và có thể là cả tháng 9 nữa, mình muốn dành nhiều thời gian để chăm sóc mẹ, thay mẹ làm những cái công việc nhà ở ngôi nhà này. Thế nên là mình sẽ có thể là không thường xuyên update content, nhưng mà mình cũng sẽ cố gắng chia sẻ cuộc sống hàng ngày của mình, của gia đình mình, của mẹ mình, đặc biệt là trong khoảng thời gian này, để sau này mà cả nhà có thể nhìn lại một cái quãng thời gian tuy khó khăn nhưng mà nó cũng có những cái niềm vui nho nhỏ nhất định. Thực sự là mình cảm thấy rất là may mắn, gia đình mình cảm thấy rất là may mắn, vì mặc dù là mẹ bị tai nạn như vậy thì không phải là nhẹ đâu, cũng bị nặng, nhưng mà ở một góc độ nào đó thì nó vẫn là một cái sự may mắn trong cái rủi có cái may. Mặc dù là lưng bị vỡ xương nhưng mà tay chân không làm sao cả, mặt cũng không bị, mặt chỉ bị xê xước một chút thôi, chứ không bị chấn thương vùng não này nọ. Đôi khi tai nạn nó có thể diễn ra theo một cái chiều hướng xấu hơn rất là nhiều, nhưng mà may là mẹ mình không bị vậy, thế nên là thực sự rất là may mắn. Và như các bạn cũng đã có thể thấy trong video thì là mình và mẹ nói với nhau bằng tiếng Anh. Thì đợt này thực ra là mẹ đang đi học tiếng Anh đó, đi học ở trung tâm hẳn hoi. Tuy vậy thì bị tai nạn như thế này thì cũng đành phải nghỉ học nhà. Mình và bố sẽ giúp đỡ mẹ, cùng nhau, cả nhà cùng nhau học tiếng Anh. Hy vọng là sẽ đem đến cho các bạn những cái thước phim nó vui vẻ, mang đậm chất hài hước của một gia đình đa ngôn ngữ. Và vlog ngày hôm nay thì đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn ở trong nhật ký chăm sóc mẹ tập 2, có lẽ là tuần sau hoặc là tuần sau nữa. Bye bye.